Bạn mơ thấy mất xe tìm thấy cảm giác tiếc nuối thật khó tả nhưng rồi bạn lại mộng thấy rằng mình tìm lại được chiếc xe đó thật tuyệt. Cảm xúc buồn vui lẫn lộn hiện diện trong tâm trí của bạn, tuy nhiên một khi đã được cảnh báo thì cho dù bạn chưa hoàn toàn mất hẳn nhưng không có cách giữ đúng thì việc giấc mơ có xảy ra hay không lại tùy thuộc vào bản thân của bạn rất nhiều. Nếu bạn nằm mơ thấy bị mất ô tô nhưng tìm lại được thì có thể giấc mơ này chỉ là mang ý nghĩa nói về tính cách con người của bạn mà thôi. Bởi nhắc đến xe ô tô người ta thường nghĩ đến tốc độ, phóng khoáng và con người bạn cũng như chiếc xe đó vậy mơ thấy mất xe của mình tìm lại được không gợi báo sự việc trong tương lai nó chỉ ra sự mâu thuẫn trong định hướng và hành động của bạn điều bạn càng khó tìm ra long mạch trên phương hướng mình đã chọn trong giấc mơ này nếu bạn mơ thấy mất xe của người khác tìm lại được thì ngụ ý của nó là điều không hay có thể xảy ra rất có thể người thân của bạn sẽ gặp phải biến cố trong thời gian tới chiêm bào thấy chiếc xe mất đã lâu nay tìm thấy được đây là điểm báo về tin vui trong công việc của bạn trong thời gian sắp tới mơ thấy người khác mất xe nhưng tìm thấy được bạn cần quan tâm hơn đến những người thân xung quanh mình mơ thấy mất xe nhưng lại được đền chiếc xe mới điểm báo tốt về tình cảm có thể trong thời gian sắp tới bạn sẽ tìm được ý trung nhân của đời mình mơ thấy công an tìm được chiếc xe đã mất bạn đang cảm thấy hoang mang lo sợ cho tương lai của mình mơ thấy mất xe nhưng được mua xe mới bạn đang lưỡng lự trước những ngưỡng cửa quyết định của đời mình mơ thấy đánh nhau với cướp để lấy lại xe bạn đang cố gắng đấu tranh để giành lại những gì thuộc về mình mơ thấy chiếc xe bị mất không còn nguyên vẹn, đây có thể là điểm báo thâm hụt tài chính của bạn. Bạn đang tiêu pha lãng phí và không theo một quy củ nào hết. Xe máy tượng trưng cho sự phóng khoáng, tự do và không phiền toái. Nếu bạn mơ thấy xe máy cho thấy bạn là người có tính cách khá độc lập, thích tự do và luôn cố gắng theo đuổi cuộc sống như mong muốn của bản thân. Nằm mơ thấy mất xe nhưng tìm lại được đánh con gì. Nằm mơ thấy mình mất xe nhưng tìm lại được đánh còn gì, 02, 49 nằm mơ thấy người khác mất xe nhưng tìm lại được, 10, 28. Nằm mơ thấy mất xe máy nhưng tìm lại được, 30, 64. Nằm mơ thấy mình mất xe nhưng tìm lại được đánh còn gì, không hai Nằm mơ thấy người khác mất xe nhưng tìm lại được, 28. Nằm mơ mất xe máy nhưng tìm lại được, 64. Nằm mơ thấy mất xe máy thì chọn con số may mắn, 14. Nằm mơ thấy người khác trộm xe mình, đánh con, 04. Nằm mộng nhìn thấy mất xe nhưng tìm lại được, đánh con 67. Nằm mơ thấy mất xe đạp, đánh con 28. Trên đây là những giải mã điểm báo, con số may mắn cho bạn qua giấc mơ của mình. Nếu còn bất cứ thắc mắc gì hãy để lại comment để được hỗ trợ nhanh nhất bạn nhé. Ngoài ra, bạn có thể truy cập ngay giải mã giấc mơ toàn tập để xem được hàng ngàn các giấc mơ được giải mã bởi chính các chuyên gia nhé. Chúc các bạn may mắn.